Xin chào anh em nhé. Thì tiếp tục đến với series N8N thực chiến đấy. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn và chia sẻ free nhé, chia sẻ miễn phí cho anh em toàn bộ những cái node ở bên con Revit API.com như thế này mọi người nhé. Thì anh em có thể là xem ở phần doc ấy, hoặc là mọi người có thể là download toàn bộ cái file JSON cái workflow này. Đó, mọi người download về và mọi người sử dụng node nào mà mọi người copy cái đấy. Đây như là một cái thư viện để khi nào anh em thực hiện tất cả các node ở trên con Revit API ấy, thì anh em có thể là lấy về và tự động mọi người copy và paste sang workflow mà anh em cần tìm nhé, cần làm luôn mọi người nhé. Ok, thì bắt đầu với workflow này ấy, thì đầu tiên là anh em truy cập giúp mình cái trang là revitapi.com giúp mình. Sau đấy anh em đăng ký này, đăng nhập này và lấy API ở phần này như những video trước mình đã có hướng dẫn. Và ở cái model AI mọi người chọn giúp mình là cái AI automation giúp mình với nhé. Anh em chưa có tài khoản N8N ấy thì anh em có thể vào trong đây và xem bảng giá, ví dụ 79.000, 179.000 và đăng ký đăng nhập giống như bình thường. Anh em nào đã có instant rồi thì mọi người có thể làm mới instant luôn, còn chưa có thì anh em có thể là mua một cái gói mới ở đây và nhập cái tên là API tên subdomain của mọi người. Ví dụ như mình ở đây là đặt tên là Revit API đi. Đấy, thì nó sẽ có một cái subdomain là revitapi.com.vn và chọn gói 79, gói 179 và gói 279 như này mọi người nhé. Anh em thanh toán như bình thường thôi. Quay trở lại ở trong đây cũng có rất là nhiều cái phần như là AI text to speech này, AI wrapping này, AI dịch vào lồng tiếng tiếng đấy ạ, và AI automation. Đấy thì mọi người quay trở lại đối với phần tổng quan, mở tài khoản N8N của anh em ra. Sau đấy mọi người tạo giúp mình một workflow mới nhé. Cái nốt này, cái toàn bộ những cái workflow này, toàn bộ những cái thư viện nốt này thì mình có chia sẻ miễn phí, anh em download về và anh em sẽ add vào thôi. Mọi người import vào này, cách để import đơn giản nhất thì anh em import phần này, import ở file, chọn cái thư viện nốt giúp mình. Đấy thì đây chính là toàn bộ những cái nốt. Ở video sau mình sẽ hướng dẫn những cái nốt sau nhé. Còn ở đây mình đang nói về những cái nốt mà về download này, media này, cắt này, edit video này, add text vào trong video này, những cái nốt cơ bản thôi nhé. Video sau mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh thêm những cái nốt về phần khác. Quay trở lại đối với Run Revit, anh em ấn vào phần document đấy. Thì ở video sau mình sẽ hướng dẫn về text to speech, SRT to speech, rồi blue detect và add caption, đấy, remove. Những cái phần download này mình đã hướng dẫn ở video trước rồi, anh em có thể tham khảo lại cái phần là crawl toàn bộ video doing này, crawl toàn bộ video TikTok này, hay là tách nhạc nền này, rồi text to speech. Đấy, những cái video này mình đã hướng dẫn rồi. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn lại toàn bộ cho anh em những cái phần dưới này nhá, toàn bộ những cái thư viện nốt này, và anh em chỉ việc là copy từng nốt một thôi. Đây giống như là một cái thư viện cho anh em làm đấy. Đấy. Để đầu tiên nhá, thì ở đây mình có về phần video download này, anh em để ý nhá, có phần đi download doing này. Download doing ấy, mọi người để ý cái phần endpoint nhá, endpoint của nó sẽ là quay trở lại phần doc ấy, mọi người ấn vào phần social download này. Đấy, endpoint của nó là dạng post này, rồi social này, tải video ở nền tảng nào thì mọi người thay bằng cái nền tảng đấy. Ở đây mọi người thể kéo xuống và doing này, meta này, thread này, tiktok này, thread này. Ok, thì quay trở lại đối với N8N ấy, thì ở hôm trước mình có hướng dẫn cho anh em hai cách. Một là anh em có thể là bật header vào. Đây, ví dụ mình có một cái HTTP request mới nhá, HTTP request này, anh em xem lại phần doc. Ví dụ nhá, anh em đọc toàn bộ phần doc này và anh em sẽ copy. Đây, ví dụ mình sẽ copy cái dòng này. Mình copy cái dòng này chẳng hạn. Mọi người import CIM, import vào. Sorry. Đây mọi người copy cái phần này nhá, sorry. Mọi người copy phần này giúp mình với nhá, phần dưới này này. Mọi người import CIM giúp mình. Đấy, thì nó sẽ hiện ra này toàn bộ này, ví dụ đây là doing này. Sẽ có hai phần nhá. Một là mọi người bật header này lên là mọi người nhập cái API key. API key này thì mọi người quay trở lại cái trang là revitapi.com giúp mình. Đấy, anh em đăng nhập như bình thường và đăng ký lấy API. Mọi người ấn vào phần setting này. Ở đây là cái này là get API nhé. Cái web Revit API ấy, nó là cái web mà để là lấy API để anh em phục vụ cho công việc là N8N và tự động hóa của anh em. Đấy, mọi người copy ở phần này và mọi người paste vào trong đây. Thì đây là một trong những cách mọi người nhé. Cách thứ hai, mọi người tắt cái phần header này đi. Đấy, mọi người bật cái phần là cái thứ ba này, chọn này header này. Đấy, và tạo một creditor mới. Mọi người nhập ở đây là x API key và mọi người paste cái phần API và mọi người vừa mới lấy vào. Đấy, và đặt tên ở đây là ví dụ là Revit chẳng hạn. Đấy, rồi mọi người lưu lại, thế là xong. Ở đây mình đã có rồi, mình không lưu nữa. Đây, mọi người đã có chưa? Thì đây là một trong những cách nhé. Một trong hai cách mà mọi người thể lấy. Đây, mọi người thấy là XQ là tự động nó sẽ download video đấy. Đây là mình đang thử với download doing.
Đây, mình tắt cái này đi. Tại vì là để bắt đầu một workflow ấy, mọi người cần có một trigger, thì ở video trước mình đã nói rồi. Đấy, nó sẽ trả cho mọi người là ảnh thumbnail này, tên này, video này, mọi người để xem video này. Cái này có rất là nhiều ứng dụng nhé. Anh em có thể là lấy video từ các nền tảng khác và đăng lại nền tảng cho mọi người. Ví dụ như mình đang kinh doanh về đồ nail đi, thì đây chính là cái sản phẩm mà máy in nail đấy. Mọi người thể lấy mình đấy về, mọi người tải hoặc là đăng lên các nền tảng cho mọi người để giới thiệu sản phẩm này. Đấy, thì đây chính là một trong những cách nhá của doing này. Rồi download meta này, mọi người cũng làm tương tự thôi. Vào đây mình đã làm toàn bộ những cái nốt này rồi. Cái này mình xóa đi. Mình làm toàn bộ những cái nốt này rồi. Bây giờ mình sẽ giới thiệu sơ qua nhé. Download doing này, meta thì mọi người thay ở đây là bằng meta nhé. Đấy, và URL bằng Facebook hoặc là Instagram. Đến phần YouTube thì mọi người thay bằng YouTube, là link là link YouTube. TikTok cũng thế mọi người nhé, TikTok này. Đấy. Rồi Thread thì mọi người thay đây bằng Thread. Đấy, ok chưa? Sau đến phần meta nhé, media nhé. Media thì hiện tại ở đây mình có này, mọi người đọc lại cái phần generate ad này. Ad là một cái file giống như file SRT mà định dạng nó sẽ rõ hơn, thì mọi người đã thay phần API kia ở đây, hoặc là mọi người sử dụng cái này giúp mình nhé. Đây là một trong hai cách. Nếu mọi người sử dụng cái cách thứ hai rồi ấy, thì mọi người phải tắt cái phần header này đi. Đấy, và mọi người ấn execute, thế là xong. Cái này nhé mọi người, cái phần này không có, cái phần này là mọi người sửa lại. Ok, mình lưu lại này. Đấy, generate ad này, hoặc là generate từ file MB4 sang MB3 thì mọi người cũng đọc cái phần này. Đấy, con video convert to MB3. Từ một video mọi người muốn chuyển thành MB3 để mọi người lấy file âm thanh chẳng hạn, thì đây chính là cái nốt mà MB4 to MB3 này. Mọi người tắt cái này đi và bật cái này lên giúp mình, thì mọi người không phải làm thêm những bước sau. Đấy, ví dụ đây là một cái file, mình sẽ execute thử nhá. Thì cái phần này mọi người phải đọc lại phần doc nhá. Đối với toàn bộ tất cả những cái nốt phần media này, video này, edit logo này, hoặc là edit text này, get video này, mọi người phải đọc toàn bộ phần doc này. Mọi người đọc xong nhá, thì mọi người sẽ kéo xuống thấy cái phần là get job ID. Đấy, get job status thì mọi người nó sẽ trả cho mọi người một cái job ID. Thì mọi người sẽ copy cái đường này. Ví dụ nhé, mình sẽ copy cái toàn bộ cái phần này. Anh em nhớ phải đọc phần doc nhá. Mình sẽ tạo một HTTP request mới. Đấy, mọi người import cái CIL này vào. Import này. Khi nãy anh em vừa mới tạo một cái nốt này rồi đúng không? Generate này. Thì anh em đọc xong ấy, mọi người nhớ nhá, để nó chạy được mượt ấy, thì ở đây người ta đã có hướng dẫn rồi, là mọi người sử dụng một cái nốt break và một cái nốt if. Đấy, thì để mình tìm xem nào. Thôi, cái này là thuộc về kiến thức, kỹ năng và cơ bản của anh em N8N nhá. Thì ở đây này, nó trả cho mọi người một cái là job ID rồi đúng không? Job ID này thì mọi người tạo giúp mình là một cái nốt break này. Break đâu đó khoảng tầm là 30 đến 40 giây nhé. 30 đến 45 giây, mình để đây 30 đi. Sau đấy mọi người kéo cái phần này về. Đấy. Mọi người để cách để mà anh em làm ấy, mà test mà không mất credit ấy, anh em làm đâu anh em pin cái này lại. Đấy, thế là xong. Pin lại. Đấy, xong bắt đầu anh em chạy 30 giây này. Anh em kéo cái phần đây. Mọi người để ý nhá. Cái phần get job ấy thì là nó gọi một server mới, đây là ở trạng thái là post. Cũng phần tắt cái này đi. Anh em bật cái thứ ba lên. Header. Đấy. Và cái phần job ID ấy thì mình sẽ kéo trực tiếp từ cái nốt này nhé, chứ không phải kéo từ nốt break mọi người nhá. Sau đấy anh em sẽ có một nốt if ở đây. Đấy, đợi nó trả ra kết quả đó mọi người nhé. Thì đây là một trong những cách mà anh em, mình sẽ để cái phần này ở đây cho anh em học hỏi luôn. Đây, nó giống như cái phần này đấy ạ. Thì tất cả những cái nốt này ở đây mà anh em đều phải làm như thế mọi người nhá. Đấy. Đấy, nó trả cho mọi người một cái này thì anh em bắt đầu là kéo này. Cái job ID mọi người nhớ nhá, phải lấy từ cái nốt mà nó đã tạo ra ấy, chứ không lấy từ nốt break mọi người nhá. Sorry, nãy mình quên không ghim. Đấy, này là xong rồi đấy nhá. Nó sẽ trả cho mọi người một kết quả là nếu ở đây là done thì mọi người sẽ đi tiếp, mà nếu mà không thì mọi người sẽ quay lại nốt break, kiểu là nó sẽ đợi ấy. Thì đây chính là một trong những cách mà anh em làm nhé. Anh em đợi một chút. Chưa? Anh em thấy chưa? Nó đã chạy này. Mình nhớ là ghim lại cái nốt break này này. Lưu lại nhé. Đấy, sau đấy đến cái phần này. Mọi người thấy không? Nó đã trả cho mọi người một file MP3 này. Thì ở đây cái status ấy, status nó phải là bằng done nhé. Job status bằng done này.
Mọi người kéo phần này lại giúp mình. Job status. Đấy, equal to done. Thì bắt đầu là nó, nếu mà nó chưa chạy xong ấy, nó chưa đan ấy, thì nó sẽ là trạng thái phô và nó quay vòng lại vòng lặp. Thì ở đây nó đã trả đan rồi thì bắt đầu là nó sẽ đi tiếp. Thì đây chính là cái file MP3 chẳng hạn. Mình sẽ mở thử nhá. Mình vừa tạo xong đấy con bot truy vấn tài liệu trực tiếp ở bên rất là mọi người nhé. Thì đây là một cái file MP4 này, convert ra MP3 này. Sau đấy từ MP3 mọi người thấy là giảm rất là nhiều thứ này. Convert ra và file SRT hoặc là convert ra text để mọi người có thể lấy toàn bộ lượng nội dung. Thì đấy là một trong những cách mà anh em đang làm. Ok. Thì bây giờ mình sẽ bỏ ghim đi. Cái này sau lát nữa mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em luôn. Ok rồi nhá. Thì đây là cái nốt này, media này, video này, cắt này, hoặc là caption này. Đấy, mình cũng chia sẻ miễn phí cho anh em luôn. Anh em có thể tham khảo nhé. Ví dụ như là speed video này. Mọi người mà làm đến đâu mọi người không hiểu thì mọi người có thể là copy toàn bộ cái phần này. Mọi người lên con chat GPT giúp mình. Mọi người paste cái này vào. Đấy, xong hỏi là cấu trúc này. Đấy, có rất là nhiều mình đã chia sẻ, mình đã làm ở đây rồi. Mọi người phân biệt này, trim này, mọi người phân biệt nhé, speed này, trim này và cắt video, ba cái khác nhau thì mọi người sẽ tự tìm hiểu nhá. Add caption này, rồi edit video này, có thể là nối hai video lại với nhau này, extract achievement. Đấy, có rất là nhiều cách và mình đã làm chi tiết ở đây rồi. Có rất là nhiều nốt. Ví dụ nhé, mọi người xem tham khảo ở phần là video editing. Ở phần video editing ấy, nó nói rất là chung chung. Thì ở đây mình đang làm ra được phần video edit nhé. Nó sẽ có này, gồm có là add a logo này, add a text ở trong video này. Đấy, mình đã làm ra rất là nhiều thứ như này. Và mọi người chỉ việc là làm cái gì mọi người copy cái đấy vào để cho mọi người hiểu nhá. Ví dụ nhá, đây là add logo vào trong video. Đấy, cũng là sử dụng endpoint này. Đấy, thì và đây mọi người cũng thể thấy này. Đây là video đầu vào và đây là hình ảnh logo. Ở vị trí là scale là với logo là 150 x 150. Đấy. Ở vị trí là từ bên trên xuống 50 và bên trái sang 50. Đấy, mọi người đọc toàn bộ những cái này, không hiểu ở đâu thì mọi người có thể là lên chat GPT mọi người hỏi thì nó đã trả ra cho mọi người đây. Đây nhá, speed thành 2 video. Start bắt đầu từ 10 giây đến 20 giây. Và từ 30 giây đến 40 giây. Và mọi người nhớ nhá, nhớ phải cái định dạng của nó nhá. Ví dụ là 0000 này là giờ này, đây là phút này và đây là giây. Đấy. Anh em làm phải nhớ được cái định dạng của video và nhớ là phải phần đọc. Tiếp tục quay trở lại đối với cái này, ví dụ như là phần này add logo đi, mình sẽ copy cái này, mọi người hỏi xong bắt đầu là anh em sẽ làm theo ứng dụng của anh em. Ví dụ bây giờ mình sẽ không muốn ở đây là ở bên góc bên trái nữa, mình là muốn ở góc bên phải chẳng hạn, hoặc là kích thước logo của mình nó khác. Đấy, rồi anh em có thể là hỏi xong rồi đây anh em chỉnh sửa nhá. Đây là gì? Đây, enter luôn đi. Thì quay trở lại đối với thư viện nốt này, thì đây chính là hai phần này, nó chính là toàn bộ cái đây chính là toàn bộ cái phần này, chính là toàn bộ những cái về video editing đây mọi người nhé. Có rất là nhiều cách. Ở đây mình đã tổng hợp video edit đâu đó khoảng được là 1 2 3 4 5 6 7 8 9, khoảng tầm là gần 20 nốt ở đây. 20 nốt ở đây thì có phụ thuộc với là cái phần là video edit ấy. Anh em có thể là tham khảo toàn bộ những cái phần này và mọi người sẽ không phải làm thêm, mọi người sẽ không phải là đi đọc toàn bộ file doc và mọi người làm cái việc gì mọi người copy cái phần này, thế là xong. Thì tất cả những cái nốt ở bên đây mình chia sẻ ấy, thì đều sử dụng chung một cái nốt là nốt get job ID. Get job ID này trừ cái nốt download ra mọi người nhé, trừ cái phần download này ra, và anh em không phải sử dụng cái nốt download này là get job ID. Còn toàn bộ tất cả những cái này mọi người đều phải sử dụng cái nốt job ID. Một ví dụ thực tế nhé. Quay trở lại đối với cái video mà mọi người xem này, cái video dịch và tự động lồng tiếng đấy ạ. Cách tạo content đây. Video mà lâu nay đang rất là hot ở trên TikTok. Đấy, mọi người có thể thấy không? Thì đây chính là một cái video mà mọi người có thể tham khảo. Mình để ở phần là ở đây. Quay trở lại đối với workflow của bên mình nhé. Mình đang có rất là nhiều workflow ở đây. Nửa 8 nửa thực chiến này, workflow kinh doanh này, và ở dịch tự động timeline đây. Thì đây mọi người thấy không? Nó là một cách này. Ví dụ như đây, mình convert từ MP4 sang định dạng SRT thì mình đều sử dụng một cái combo này. Và tất cả đều sử dụng một cái combo này nhé. Nó tạo ra một cái job ID. Đấy, cái combo mà giống như mình vừa mới làm ở đây cho anh em luôn nhá. Thì toàn bộ ở đây mọi người cũng sử dụng cái combo này. Ví dụ mình thay cái này thì bằng cái này, xong bắt đầu là mình sẽ kéo job ID lại, thế là xong. Thì
Thì ở video sau mình sẽ hướng dẫn về các phần khác như là text to speech hoặc là blue hoặc là add caption hoặc là nhiều cái ở phần doc này mọi người có thể tham khảo nhé. Ở video này thì mình sẽ hướng dẫn toàn bộ những cái phần này rồi. Về phần video cũng như tương tự thôi, lại vì là anh em tự làm ấy, anh em phải tự làm thì mới có kinh nghiệm và tự làm thì mới có nhận thức ra đấy nhá. Còn cái video cái workflow này mình sẽ chia sẻ miễn phí luôn. Đấy. Anh em nào mà chưa có tài khoản N8N ấy, thì anh em quay trở lại đối với cái trang Revit API, mọi người sử dụng cái phần là AI Automation này, mua tài khoản ở đây. Còn anh em nào mà đang kinh doanh mà chưa biết lấy content video mà làm video AI quá đắt thì anh em có thể sử dụng cái AI Dubbing này để anh em sử dụng là dịch và tự động lồng tiếng cho một cái video ở bên nước ngoài. Ví dụ như đây. Và anh em có thể là làm về kiếm tiền affiliate ở đây được nhé. Ví dụ mình ở đây mình đã có được 210.000 tiền giao dịch từ affiliate rồi, mình đã nhận được 210.000. Đấy. Về cái phần dự án này thì mọi người có thể tham khảo. Đây mọi người thấy là edit này, rồi chỉnh sửa này, xóa text này, xóa sub này, rồi có thể sửa đây. Ví dụ mình sửa đây nhá. Con khủng long này chân mạnh quá, mình lấy sửa là xin chào. Mình là Lê Chí Cường. Đấy, mình lưu lại. Thì cái phần này anh em có thể là sửa để mà cho nó phù hợp với cái phần nội dung mà anh em làm video. Xin chào, mình Lê Chí Cường. Đấy, và anh em có thể là chọn những cái giọng nói khác ở đây. Có rất là nhiều giọng nữa. Xin chào, mình có thể giúp được gì bạn? Xin chào, mình có thể giúp được gì bạn? Đấy, hoặc là anh em có thể là làm affiliate, mỗi người có một cái đường link affiliate ở đây rồi, anh em có thể là vào trong đây copy cái đường link này và chia sẻ cho mọi người để mọi người được nhận được mình sẽ nhận được 20% hoa hồng nhé mọi người nhé. Đấy, thì anh em nào mà thấy cái video mà cái thư viện nốt này mà hay thì mọi người có thể là lên cái group Zalo hoặc là lên Facebook, mọi người download cái video này về nhá. Thì cái này mình sẽ đã up ở trên cái phần là Facebook mọi người nhá. Đây, mọi người lấy ở đâu ấy thì mọi người vào cái phần là N8N template này, mọi người ấn vào phần Facebook group. Đấy, thì toàn bộ cái workflow này mình sẽ update ở trên đây và anh em tham khảo ở trên đây nhá. Xin chào anh em nhá.